cho đến say và em đã đến cho lòng anh thôi nhớ mong mùa xuân đã đến cho lần môi em tươi hồng còn chờ chi em hỡi đắm say trên xuân nở mùa xuân đã đến cho đến xanh tươi hy vọng và em đã đến cho lòng anh thôi nhớ mong mùa xuân đã đến cho lần môi em tươi hồng còn chờ chi em hỡi đắm say trên xuân nở xuân sang đến trong những khắc trời xuân sang phố đông vui tiếng cười xuân sang thấy thêm yêu đời này em ơi này anh ơi hãy cất lên lời ca xuân đã đến cho đến xanh tươi hy vọng Bắn ra tận đầu này rồi. cho lòng anh thôi nhớ mong mùa xuân đã đến cho lần môi em tươi hồng còn chờ chi em hỡi đắm say trên xuân nở mùa xuân đã đến cho đến xanh tươi hy vọng và em đã đến cho lòng anh thôi nhớ mong mùa xuân đã đến cho lần môi em tươi hồng Đó. Đứng xa nha, đẹp nhất. Đó. Đứng đây. Càng ngày nó bắn càng gần ra đây rồi. Giờ nó lên cao tỏa nhiều. Không phải nó bắn là ngay gần đây nữa này. Nó chôn cả bạ gần đây mà. Không thấy hình chữ nào nhỉ? Nhiều thế, bây giờ bắt đầu lên này. Quả này bây giờ bắn ra nhiều lên này. Kinh Môn, tỉnh Hải Dương. Và với những bài hát về mùa xuân tuyệt vời đầy cảm hứng như thế này, chúng tôi xin được khép lại chương trình nghệ thuật đất nước tỏa ra. Ôi, bắn xong là hết rồi. Công bố nghị quyết của Quốc hội về thành lập xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương và đón nhận huân chương lao động hạng nhất. Trân trọng cảm ơn của toàn thể quý vị. Thay mặt ban tổ chức chương trình, xin được trân trọng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, lãnh đạo tỉnh và các tỉnh trong cả nước, cùng toàn thể quý khách quý và nhân dân đã dành thời gian đến dự và theo dõi chương trình. Trân trọng cảm ơn các nghệ sĩ đến từ Hà Nội và Kinh Môn, Hải Dương góp phần không nhỏ cho thành công chương trình lần hôm nay. Xin kính chúc quý vị sức khỏe và thành công. Xin kính chào tạm biệt. Về dần đi trên nhau ấy. Hết rồi. Ra dần đi chen nhau. Đi. Ngáo rồi. Ê. Xe bắn luôn đi. Xe bắn luôn rồi về. Bạn này đang bắn nát. Ủa, đùm mất em.
Hết. Quả lắm. Mãi không hết. Hai ông kia đi mất rồi anh ạ. Đùa kìa.